Để mẹ bóc ra đã nhá. Mẹ đã bóc đâu? Mẹ bóc ra cho Abi nhá. À, ngon chưa này? Này, quả bông của Abi này. Wow, ngon chưa? Chưa, để mẹ bóc đã nhá. Từ thôi, để mẹ bóc đã. À, để mẹ bóc đã. Từ từ con nào. Ê, để mẹ bóc ra đấy. Nào, cho Abi nhá. Ngon chưa này? Abi ăn cái gì đấy? Vỏ à? Đây mà, mẹ đang bóc cho con đây mà. Này, cho con này. Ngon nào. Nào, ngồi lên đây là mày đút cho nào. Ủa, không ăn cái này con. Đây là cái vỏ mà, ăn làm sao được. Cái vỏ này đi nhá. Này, cho con này. Đây của con đây. Ủa, cái này chưa ăn được mà, cái này chưa bóc mà. Đây. Nha, mẹ đây nhỏ ra cho con nhá. Ngon đấy. Trong miếng to quá, em không nhai được nè. Con lè lên. Lè lên, lè lên. Miếng to quá, em không nhai được. Con miếng bé thôi con. Ngon nào. Con miếng bé thôi nhé. Ngon nào. Nào, mẹ chơi cái này nè. Rồi, cái mũ này vừa với Abi luôn này. Úi giời. Nè, con ra đi, con ngồi nè. Chú chú yêu thế nhỉ. Đây mà, đây mà, cái đi không ăn được. Hai đi đúng để nhớ. Nè, bố con ăn đi này. Đúng. Ăn tay mẹ này. Ôi, từ từ thế con. Đây đây đây.
quá. Nào, để mẹ làm ấy nha, vuông miệng cho chị Bông à. Ây da. Abi xấu hổ này. Ôi, nó chùi đầu áo mẹ này. Mẹ ơi, con ngon ngon. Mẹ ra hết cái áo mẹ rồi. Ôi, chỉ ăn nước thôi, không ăn bã. Bã không ăn nước ngon. Rất là bám mẹ nha. Như trong à, xin miếng. Con không ăn nữa hả? Lẹ đấy rồi. Ôi trời, ôi trời, ôi trời. Ôi trời, ôi trời. Em không ăn nữa thì con vào trong bếp ấy. Con lấy cái bình sữa mẹ để ở trong bếp ấy. Vừa mẹ mới pha đấy, cầm ra đây cho em uống nhá. Chờ tí nha, chị lấy sữa cho em nha. À, đưa mẹ cho em uống nào. Nào. Từ nha em nha. Abi giỏi quá. Gió mát quá. Abi giỏi quá. Ngon không Abi? Giỏi thế nha. Con uống từ từ thôi nha. Vừa bị uống hết sạch rồi này. Mẹ xem bụng nào. Xem bụng nào. Ồ, no chưa này. Wow. Ăn no căng bụng rồi này. Chà, giỏi thế. Ồ, Abi của mẹ giỏi thế. Ồ, cái bụng này. Nào, đi nha. Thì đi chơi đi nhá. Ăn no rồi thì đi chơi đi nhá. Có ăn này nữa không ạ? À? Chị Bông ơi, con có ăn bóng nữa không? Em á. Ôi, ăn no rồi lại xấu hổ lại đúng mẹ này. Đi chơi đi. Ăn no rồi ra kia chơi chị Bông nhá. Nhá. Cứ thích chơi với mẹ à. Giờ này lớn lắm rồi nè. Nhưng quá.